Về vị trí địa lý, La Cả thuộc phường Dương Nội, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội. Theo nghĩa thông thường, La Cả có nghĩa là làng La lớn. Từ xưa, La Cả gồm hai làng nhỏ, đó là La Nội và Ỷ La. Địa dư của làng khá rộng, phía Bắc giáp Đại Mỗ, phía Nam giáp Yên Lộ, phường Yên Nghĩa, phía Đông giáp La Khê và phía Tây giáp La Tinh, La Phù.